lái chị. Em muốn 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 lái chị. Vừa mới gặp lần đầu tiên em đã muốn lái chị. Fucking care chỉ bao nhiêu tuổi em vẫn muốn lái chị. Vẫn cô đơn một mình em sẽ lái chị. Đừng có ngại gì, đến đây để em lái chị. Hey lady, cạn với nàng một ly cho quen mặt. Phải xưng hô tên nào đây, người đẹp hay gọi tên thật? Mấy cô nàng chân dài, mọi khi anh vẫn tay họ đi với em. Anh xin tình nguyện thêm một chỗ để em sử dụng free mỗi đêm. Đùa đấy, anh biết em là ai mà. Anh nói trên Facebook anh cũng vào live mà. Em thích overnight mà không thích về nhà, thích fly. Hơn bao nhiêu tuổi không tính vấn đề, em cũng muốn test thông tin để anh dẫn về. Và thằng con trai em sẽ gọi anh là bố, đỡ phải ai cũng may mắn ăn được cả lô lẫn đề. Em muốn nói gì không cần nói gì, anh chậm dần để em cứ làm khỏi đi. Em bị cắm sừng và dần đã bỏ em đi. Hey, em quên thằng đó đi. 18 cũng 3 thì cũng đâu phải trẻ con. Dù nhìn mặt anh có vẻ non, anh có thể xách 30 phút trong lần đầu, và lần sau thì cũng chắc tầm 1 tiếng có thể hơn. Vẫn là con gái đã qua một đời chồng, gần đầu một cái anh sẽ đưa em về phòng. Tất cả đồ chơi ở trong nhà anh đều có, đêm nay em sẽ được biết tên nó gọi là phi công. Em muốn lái chị. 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 Vừa mới gặp lần đầu tiên em đã muốn lái chị. Fucking care chỉ bao nhiêu tuổi em vẫn muốn lái chị. Vẫn cô đơn một mình em sẽ lái chị. Đừng có ngại gì, đến đây để em lái chị. 23 giờ, đêm nay còn dài. Hít thêm vài ba like, rồi cùng nhau bay sang bên Dubai. Hôn lên sau tai, mình mê từ sau vai. Mỗi em và mi cong, thêm cả mi like chắc chắn là mê dài. Sau đêm nay em sẽ biết anh là ai. Phi công boy chuyển lái máy bay bà già. Bằng cơ trưởng được cấp từ cục hàng không quốc gia. Sẵn sàng đưa nàng lên đỉnh Olympia. Anh có thể là em đến bất cứ nơi đâu, chỉ cần em nói với anh là em thích. Em sẽ không còn là một bản nhạc buồn, bởi vì tên này đã gọi anh đã đến mic. Mình sợ anh mang em đi chơi, giết anh đêm nay đi em ơi. Lúc anh đưa tay vô bên trong là nước em dân gian như mê công. Em chỉ việc quay lưng rồi đưa mông hất về sau, để cơ thể cảm nhận những phần cong nhất của nhau. Nhốn đi em, có bao nhiêu anh cũng sẽ cho em hết. Tính ra em là người có lãi chứ em có mất gì đâu. Em muốn lái chị. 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 Vừa mới gặp lần đầu tiên em đã muốn lái chị. Fucking care chỉ bao nhiêu tuổi em vẫn muốn lái chị. Vẫn cô đơn một mình em sẽ lái chị. Đừng có ngại gì, đến đây để em lái chị. Em muốn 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 lái chị.